Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Buổi tối điện thoại đột nhiên hiện lên một bài đăng. Tiêu đề là làm thế nào để khiến người ta bị bệnh tâm thần. Bình luận được thích nhất đã thu hút sự chú ý của tôi. Lặp lại mỗi ngày những việc của ngày hôm trước. Cho đến khi người đó phát điên lên, ngày hôm sau tôi phát hiện. Chồng tôi bình thường, rất không thích mặc bộ đồ VC màu đen đó. Ây, hôm nay công ty có họp buổi sáng. Anh phải đến đó sớm hơn. Tôi mạnh mẽ ngồi dậy, mồ hôi lạnh trên trán túa ra. Hôm qua anh ấy cũng mặc bộ đồ này. Nói cùng một điều như vậy. Tôi vỗ vào sau đầu mình, cố không để bản thân suy nghĩ lung tung, chắc là tối qua ngủ muộn quá. Lúc này mẹ chồng bảo tôi xuống ăn sáng. Hôm nay có sữa đậu nành và bán bao nhân cà tím. Con mau ăn đi, tôi kinh ngạc nhìn chằm chằm vào bàn ăn, không dám tin vào mắt mình. Cảnh tượng trước mắt cũng giống y hệt như ngày hôm qua. Trong lòng tôi hơi bất an. Vương Lâm, họ không nhận ra rằng nó giống y hệt như ngày hôm qua sao? Tôi rất hoài nghi, ngồi vào bàn ăn một cách máy móc, nhưng không có cảm giác thèm ăn. Mẹ chồng đưa hộp cơm phê phông gói cho Vương Lâm. Hôm nay sau khi tan làm về nhớ mua cho mẹ một đôi bảo vệ đầu gối. Tôi ngẩng đầu lên và thốt ra ngày hôm qua. Hôm qua không phải đã mua sao? Có đâu, con nhớ nhầm rồi phải không? Giọng nói của mẹ chồng rất bình tĩnh, nhưng trong ánh mắt lộ ra điều gì đó kỳ lạ. Tôi đặt đũa xuống, sợ hãi mê man chạy về phòng ngủ. Lục tìm đai bảo vệ đầu gối đã mua hôm qua, tôi rõ ràng nhớ mua rồi. Nhưng sao lại không có? Lẽ nào thật sự là ảo giác sao? Nửa buổi mẹ chồng ăn xong, đưa con gái tôi ra ngoài đi dạo, cửa đóng sầm lại một tiếng. Trong nhà chỉ còn một mình tôi, yên lặng đến kỳ lạ. Tôi trở lại bàn, vị trí của mẹ chồng. Ngay cả chỗ đặt bát và đũa. Tất cả đều giống như ngày hôm qua. Đột nhiên tôi nghĩ đến tối qua lướt xem được bài viết, lặp lại mỗi ngày những việc của ngày hôm trước. Cho đến khi người đó phát điên, khi tôi mở lại bài đăng này. Nhưng lại phát hiện đã có thêm vài câu hỏi. Điều này không thực tế. Làm sao có thể lặp lại tất cả những chuyện của ngày hôm trước được? Hơn nữa một ngày đối phương gặp phải nhiều người và chuyện như vậy, làm sao có thể coi là cùng một ngày? Bạn có thể cho tôi một ví dụ không? Lướt xuống thêm. Người bình luận ấy đã trả lời, không cần phải làm lại mọi thứ, miễn là có điểm nhớ rõ ràng. Kỳ quái và hoảng loạn sẽ làm rối loạn lý trí của con người. Ví dụ, mặc cùng một bộ quần áo mỗi ngày, nói cùng một câu, làm những chuyện y hệt, miễn là đối phương nhớ những điểm này, sẽ bị rối loạn ngay thôi, lại nghi ngờ đầu óc mình có vấn đề. Xem tới đây, trái tim tôi rối loạn mơ hồ, nghĩ đến hành động kỳ quái của Vương Lâm và mẹ chồng. Chẳng lẽ họ muốn làm tôi phát điên sao? Không có lý do, Vương Lâm và tôi từ đầu đã cùng nhau thành lập công ty. Từ khi có con gái, tôi tập trung chăm sóc con cái ở nhà. Công việc của công ty toàn bộ giao cho Vương Lâm xử lý. 10 năm trôi qua, Vương Lâm luôn đem lợi nhuận của công ty giao cho tôi. Hàng ngày cũng sẽ đúng giờ về nhà cùng con cái, là một người chồng và người cha tốt. Tôi thực sự không thể nghĩ ra lý do gì để anh ấy làm điều này. Chắc là do tôi nghĩ quá nhiều rồi. Tôi tự cười, bỏ chuyện này lại sau lưng. Nhưng buổi tối Vương Lâm thật sự mua một đôi bảo vệ đầu gối. Chủ đề họ nói cũng giống y hệt như hôm qua. Ngay cả những chương trình truyền hình mà mẹ chồng tôi đã xem, tài liệu mở trước máy tính của Vương Lâm cũng giống hệt như hôm qua. Trong lòng tôi càng ngày càng cảm thấy có gì đó không ổn. Là tinh thần của tôi có vấn đề sao? Ngày hôm sau lại mở mắt lần nữa, Vương Lâm vẫn mặc bộ đồ màu đen kia. Anh hôm nay công ty có họp buổi sáng, anh phải đến đó sớm hơn. Tôi lập tức tỉnh táo lại. Vương Lâm, một bộ quần áo sẽ không mặc quá 3 ngày. Tôi không nhịn được hỏi, bộ quần áo này anh đã mặc được 2 ngày rồi. Hôm nay còn muốn mặc nữa sao? Em nhớ nhầm rồi phải không? Hôm nay anh mới mặc lần đầu tiên mà. Trái tim tôi đang đập không ngừng, hoảng sợ chạy đến trước bàn ăn. Vẫn là sữa đậu nành và bánh bao nhân cà tím ấy. Mẹ chồng vẫn dặn dò Vương Lâm mua miếng đệm đầu gối. Đồ bát vẫn được đặt theo thứ tự ngày hôm qua. Trong lòng tôi càng thêm bất an. Sau khi mẹ chồng đi, tôi cầm điện thoại lên xem bài đăng đó. Tôi nhìn chằm chằm vào ảnh đại diện của blogger. Có một cảm giác quen thực hiện lên, nhưng lại không thể nhớ nổi là gì. Tôi dần bình tĩnh lại, cẩn thận xem lại những gì đã xảy ra trong 2 ngày này. Hành xử cố ý lặp đi lặp lại của họ có vấn đề, và không muốn thừa nhận. Rõ ràng là họ đang nhầm vào tôi, muốn làm tôi phát điên. Nhất định phải có lý do đằng sau chuyện này. Tôi điên cuồng tìm kiếm khắp nơi trong nhà, cố gắng tìm ra một số manh mối. Đặc biệt là đồ dùng cá nhân của Vương Lâm. Không có son môi, không có tóc, cũng không có dấu vết nào khác. Vương Lâm có vẻ không có vấn đề gì. Tôi giống như một người vợ hoang tưởng. Nhận thấy có gì đó không ổn với bản thân, tôi hít một hơi thật sâu, buộc bản thân dừng lại. Tôi phải giữ thái độ bình tĩnh, lờ đi bọn họ, nếu không tôi sẽ phát điên mất. Ngày thứ 3, ngày thứ 4, ngày thứ 5 cũng vậy. Giống hệt như hôm qua, vẫn vậy. Nửa tháng trôi qua, Vương Lâm và mẹ chồng diễn suốt 15 ngày.
Bộ đồ Vesi, sữa đậu nành, bánh bao, bảo vệ đầu gối, tôi đã chịu đủ rồi. Tôi cố gắng tháo gỡ trực tiếp, phát điên pháp bàn ăn, vứt bộ đồ Vesi ấy đi. Nhưng ngày hôm sau mọi thứ sẽ lại diễn ra như vậy. Giống như một vòng lặp trong phim. Ngay cả con gái cũng nói mẹ thật đáng sợ. Thần kinh của tôi sắp không chịu nổi nữa rồi. Nhưng đúng vào ngày đó, tôi tình cờ phát hiện ra trong máy tính của Vương Lâm có một bí mật kinh hoàng. Buổi tối điện thoại đột nhiên hiện lên một bài đăng. Tiêu đề là làm thế nào để khiến người ta bị bệnh tâm thần. Bình luận được thích nhất đã thu hút sự chú ý của tôi. Lặp lại mỗi ngày những việc của ngày hôm trước, cho đến khi người đó phát điên lên. Ngày hôm sau tôi phát hiện chồng tôi bình thường, rất không thích mặc bộ đồ Vesi màu đen đó. Ây, hôm nay công ty có họp buổi sáng, anh phải đến đó sớm hơn. Tôi mạnh mẽ ngồi dậy, mồ hôi lạnh trên trán túa ra. Hôm qua anh ấy cũng mặc bộ đồ này. Nói cùng một điều như vậy. Vương Lâm và mẹ chồng ra ngoài như thường lệ. Tôi ngồi trước máy tính của Vương Lâm trợn to hai mắt. Mấy chữ trong lịch sử trò chuyện khắc sâu trong trái tim tôi. Bố ơi, con và mẹ nhất định sẽ cứu bố trở về. Tay tôi đang run rẩy không ngừng, lướt qua lịch sử trò chuyện của họ một cách máy móc. Càng nhiều chi tiết khủng khiếp từ trong bóng tối dần dần lộ diện ra ngoài. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Khoảnh khắc này tôi dường như hiểu mọi thứ. Hóa ra chồng và mẹ chồng cách đây 1 tháng, ngay sau khi cha của Vương Lâm bị tai nạn xe hơi không lâu, đã lên kế hoạch cho tất cả những điều này rồi. 1 tháng trước, cha của Vương Lâm bị tai nạn xe hơi. Lúc đó Vương Lâm mặt đầy lo lắng, nhưng lại thề với tôi rằng đã xử lý xong rồi, bảo tôi yên tâm ở nhà chăm sóc con cái. 1 tuần sau, anh ấy có vẻ mặt thoải mái nói với tôi rằng bố chồng đã bình phục rồi. Và bây giờ nhớ lại, đó chỉ là lời nói dối của hắn. Cha hắn ta bị suy tim do tai nạn xe hơi, cần thay tim gấp. Nhưng cha hắn ta lại có nhóm máu đặc biệt, khó tìm được nguồn cấy ghép phù hợp. Nếu không tìm thấy trong vòng 1 tháng, thì sẽ chết vì suy tim. Nhưng mẹ chồng tôi lại biết, chỉ có nhóm máu của tôi phù hợp nhất với bố chồng tôi. Đã chuẩn bị cẩn thận âm mưu khủng khiếp này. Vương Lâm và mẹ chồng họ hiểu tôi quá rõ, cũng biết tôi hết lòng hết dạ tin tưởng gia đình này. Vì vậy, họ đã bố trí cẩn thận, cố tình tạo ra những cảnh lặp đi lặp lại này ngày này qua ngày khác, cố gắng làm tôi phát điên. Từ Vương Lâm mỗi ngày như không có chuyện gì, trong bộ đồ Vesi màu đen đó, nói cùng một đoạn hội thoại, đến việc sắp xếp bữa sáng không thay đổi của mẹ chồng. Ngoài ra còn có một số bát và đũa được đặt chính xác. Mọi chi tiết có vẻ bình thường, nhưng tất cả đều là cái bẫy mà họ cẩn thận đặt ra, chỉ để phá hủy phòng tuyến tinh thần của tôi từng bước một, làm tôi phát điên. Khi tôi suy sụp tinh thần, sau khi bị bên ngoài xác định là bệnh tâm thần, họ sẽ tạo ra ảo giác làm tôi muốn tự sát, có thể thuận theo tự nhiên lấy đi trái tim tôi, để cứu cha của Vương Lâm. Và tôi là một đứa trẻ mồ côi. Vương Lâm từng là chỗ dựa ấm áp duy nhất trong cuộc đời tôi. Chúng tôi cùng nhau vượt qua phong ba bão táp để khởi nghiệp, cùng nhau vượt qua vô số năm tháng khó khăn, cùng nhau có một cô con gái đáng yêu. Tôi hoàn toàn tin tưởng anh ấy, giao cho anh ấy tất cả. Trọng trách của gia đình và tương lai của công ty đều yên tâm giao cho anh ta chăm sóc, bảo vệ ngôi nhà này bằng cả trái tim. Nhưng không bao giờ ngờ tới, trước sự lựa chọn sinh tử, anh ta có thể dễ dàng phản bội tôi như vậy, bỏ lại tình bạn sâu sắc đã từng, biến thành một âm mưu tàn nhẫn. Nhiều ngày như vậy, tôi giống như một kẻ ngu dốt, bị giam giữ trong bóng tối, như con cừu chờ bị giết thịt, bước từng bước vào cái bẫy chết chóc mà họ đặt ra. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy sức lực toàn thân như bị rút cạn. Bất lực ngồi trước máy tính, đôi mắt trống rỗng nhìn màn hình. Tôi chỉ ngồi ngây ngây ngốc ngốc ở đó, cho đến khi trong hành lang truyền đến tiếng bước chân quen thuộc của mẹ chồng, tôi mới tỉnh lại được. Bối rối đưa tay tắt máy tính. Mẹ chồng đẩy cửa ra, thoạt nhìn liền thấy dáng vẻ hoảng loạn của tôi. Bà ấy hơi cau mày, trong mắt hiện lên một tia nghi ngờ khó đoán. Mạn Mạn, con sao thế? Có chỗ nào không thoải mái sao? Tôi cố gắng kiềm chế sự hoảng loạn trong lòng, giả vờ bình tĩnh nói mẹ. Gần đây con cũng không biết chuyện gì đang xảy ra, tinh thần không tốt lắm, luôn cảm thấy như thể mỗi ngày đều bị ảo giác vậy. Ví dụ như, con luôn cảm thấy những chuyện xảy ra mỗi ngày đều giống nhau, giống như sống trong cùng một ngày vậy. Mẹ nói xem, đây có phải là đầu óc con có vấn đề không? Khi nói điều này, tôi nhìn chằm chằm vào phản ứng của mẹ chồng. Trong mắt bà ấy hiện lên một tia mừng rỡ không thể kìm nén, trong nháy mắt lại đổi thành vẻ mặt quan tâm đó. Ây Mạn Mạn, đừng nghĩ lung tung, có thể là gần đây quá mệt mỏi. Con đấy, phải nghỉ ngơi cho thật tốt, đừng tạo quá nhiều áp lực cho bản thân. Tôi gật đầu, không nói gì nữa. Buổi tối Vương Lâm về đến nhà, trong tay như thường lệ
cầm miếng đệm đầu gối đã mua cho mẹ chồng, cùng mẹ chồng tiếp tục diễn câu chuyện hàng ngày độc ác đó. Họ nói và cười, như thể không có gì xảy ra. Và tôi chỉ ngồi im lặng, nhìn họ với đôi mắt đờ đẫn. Thỉnh thoảng phát ra vài tiếng cười khúc khích không thể giải thích được, che giấu sự tức giận và ghê tởm bên trong. Đêm khuya tôi nằm trên giường giả vờ ngủ say. Không lâu sau tôi liền nghe thấy mẹ chồng và Vương Lâm nói chuyện bằng giọng thì thầm rất nhỏ. Mạn Mạn nó dường như có vấn đề về tinh thần rồi. Hôm nay mẹ nhìn thấy bộ dạng của nó, chắc là sắp không chịu nổi nữa rồi. Trong giọng mẹ chồng có một tia phấn khích không thể kiềm chế được. Mẹ mơ, chờ thêm vài ngày nữa, chờ bên bác sĩ sắp xếp xong, chúng ta có thể làm phẫu thuật cho bố của con được rồi. Giọng Vương Lâm trầm thấp và lạnh lùng, như thể đang nói về một chuyện bình thường. Nghe cuộc trò chuyện của họ, tôi không thể ngừng rơi nước mắt. Lòng bàn tay nắm chặt, âm thầm thề rằng phải làm cho âm mưu của họ hoàn toàn tàn vỡ. Mấy ngày sau đó, tôi càng ngày càng cố gắng giả vờ đã bị bệnh thần kinh. Khi Vương Lâm mặc bộ đồ về si màu đen, nhắc lại câu đó, hôm nay công ty sẽ họp buổi sáng, anh phải đi sớm hơn. Tôi vừa cười vừa nói. Một bên trả lời lại mấy lần. Đến bàn ăn, tôi cố tình làm đổ sữa đậu nành, bóp bánh bao thành từng mảnh. Mẹ chồng đứng nhìn ở một bên, trong mắt tràn đầy đắc ý và yên tâm. Mà mỗi khi mẹ chồng và Vương Lâm ra ngoài, tôi cất đi ngụy trang, thu thập bằng chứng ở khắp nơi trong nhà. Tôi cẩn thận kiểm tra phòng làm việc của Vương Lâm, không bỏ qua bất kỳ góc nào. Cuối cùng trong một ngăn kéo bí mật, tôi tìm thấy một số tài liệu về việc sắp xếp phẫu thuật. Trên đó ghi rõ thời gian hẹn của bác sĩ, thông tin chính như quy trình phẫu thuật. Những tờ giấy này chắc chắn là bằng chứng chứng minh cho tội ác của họ. Và khi tôi nhìn vào hồ sơ của bác sĩ, trong lòng tôi bất ngờ vô cùng. Nhìn ảnh đại diện quen thuộc, chính là Bơ là người đã đăng bài. Nhưng tại sao anh ta lại đăng bài viết về cách làm người ta phát điên chứ? Lẽ nào anh ta làm vậy là để cứu tôi sao? Những ngày sau đó, tôi càng lúc càng điên dại hơn, thường cười nói lung tung trong nhà, đập vỡ đồ đạc. Vương Lâm và mẹ chồng nhìn thấy tôi như thế này, ngày càng chắc chắn rằng kế hoạch của họ sắp thành công. Trong mắt tràn đầy tự hào và khẩn trương. Cuối cùng vào một buổi sáng nhìn có vẻ bình thường, tôi bị Vương Lâm và mẹ chồng ép đưa lên xe, đưa đến bệnh viện. Tôi biết họ nghĩ đã đến lúc ra tay, sẵn sàng xuống tay với tôi rồi. Bên ngoài phòng phẫu thuật, khoảnh khắc tôi bị y tá đẩy vào, trái tim tôi tràn đầy sợ hãi và quyết tâm. Ngay lúc này, cửa phòng phẫu thuật đột nhiên bị mở ra. Cảnh sát xông vào như thần cứu mạng. Đứng yên, cảnh sát đây, không ai được di chuyển. Một ngày trước, tôi đã liên hệ riêng với Bơ Lang Ư đã đăng bài, cũng chính là bác sĩ phẫu thuật chính cho cha của Vương Lâm. Sau khi biết được kế hoạch khủng khiếp của Vương Lâm và mẹ chồng, nội tâm anh ấy đau khổ vô cùng. Anh ấy có đạo đức y tế cao quý, không thể đứng nhìn một tội ác như vậy xảy ra được, nhưng lại lo lắng trực tiếp tham gia sẽ khiến đánh rắn động cỏ, mới viết bài đăng đó. Hy vọng tôi có thể vô tình lướt thấy được. Có lẽ là nhờ cha mẹ ruột của tôi đã phù hộ tôi. Tối hôm đó tôi thấy bài viết này. Tôi vừa tiếp tục giả điên giả khùng, vừa trao đổi làm việc với bác sĩ, tìm tất cả bằng chứng và đưa cho cảnh sát. Vương Lâm và mẹ chồng nhìn thấy cảnh sát, khuôn mặt trắng bệch, ngã xuống đất. Âm mưu của họ đã hoàn toàn phá sản, bị cảnh sát ép lên xe cảnh sát mang đi. Và vị bác sĩ tốt bụng đó, bởi vì hành động chính đáng của anh ta, mặc dù ở một mức độ nhất định nào đó, anh ta đã tham gia vào sự kiện phức tạp này, nhưng cuối cùng cũng không bị phạt. Đạo đức y tế và lòng dũng cảm của anh ấy đã được công nhận. Sau khi mọi thứ lắng xuống, tôi đưa con gái đi, rời khỏi thành phố đầy những ký ức đau buồn này. Tôi từng nghĩ mình đã có cả thế giới, nhưng không ngờ rằng suýt nữa lại bị người đáng tin cậy nhất đẩy xuống vực thẳm. Bây giờ tôi và con gái tôi phụ thuộc vào nhau. Ngày tháng tuy bình lặng, nhưng mỗi khoảnh khắc đều tràn đầy sự yên tâm và ấm áp. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ sáng, tôi đột nhiên nghe thấy điện thoại gửi lời nhắc bằng giọng nói. Mở khóa khuôn mặt không thành công. Mở khóa khuôn mặt không thành công. Tôi thường để điện thoại ở phòng khách để sạc trước khi đi ngủ, nhưng hôm nay điện thoại lại gửi đi thông báo mở khóa khuôn mặt không thành công. Ngoài ra còn có tiếng thở nhẹ. Giờ phút này tôi cảm thấy một luồng mồ hôi lạnh từ phía sau lưng chậm rãi toát ra. Chẳng lẽ là có trộm vào nhà rồi? Nghĩ đến đây, tôi ra khỏi giường tiến về phía cửa, lặng lẽ ghé qua cửa nhìn về phía phòng khách. Chỉ thấy một người phụ nữ đang đứng ở bàn nơi tôi để điện thoại. Trên chân cô ta đi một đôi giày thêu hoa màu đỏ, trong tay còn cầm một con dao sắc bén. Tôi trốn sau cánh cửa, không dám phát ra bất kỳ tiếng động nào. Nhưng lúc này, cửa phòng ngủ của bà tôi đã mở. Bà ngoại chậm rãi đi ra. Tầm nhìn của bà trong phòng khách tối đen không tốt lắm. Nhưng người phụ nữ đó là tôi, cháu gái của bà. Sao giờ này rồi con còn chưa ngủ? Có phải vừa đi làm về không? Người phụ nữ đó không nói một lời, ngược lại chậm rãi đi về phía bà ngoại.
Bà ngoại cũng nhận ra người đó không phải là tôi, lo lắng hét lên cô là ai. Sao lại ở trong nhà tôi? Bà ngoại đang gặp nguy hiểm. Người phụ nữ đó có dao, tôi phải ra ngoài cứu bà ngay lập tức. Nhưng nỗi sợ dữ dội khiến tôi chỉ có thể trốn sau cánh cửa, không dám bước chân. Lúc này bà ngoại còn đang lớn tiếng hỏi người phụ nữ là ai. Rồi đột nhiên giọng nói của cô ta dừng lại. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy một tiếng ngực đâm vào da thịt. Tôi biết bà tôi đã bị giết bởi người phụ nữ đó, nhưng tôi không dám làm gì cả, chỉ có thể ngồi xổm sau cánh cửa, trong lòng không ngừng cầu nguyện. Người phụ nữ không tìm thấy tôi. Đột nhiên có tiếng thở trên đỉnh đầu. Tôi quay đầu nhìn, chỉ thấy đầu người phụ nữ kia thò vào qua khe cửa, đang nhìn chằm chằm vào tôi. Cảnh tượng trước mắt lập tức làm tôi sợ hãi tột độ. Tiếp theo một giây, người phụ nữ cầm dao và lao vào tôi. Tôi cảm thấy một cơn đau dữ dội, mất ý thức. Khi tôi thức dậy lần nữa, không có vết thương nào trên người và đồng hồ trên tường đúng 3 giờ. Chẳng lẽ tất cả những gì vừa rồi đều là mơ sao? Ngay lúc này, phòng khách lại truyền đến âm thanh khiến tôi sợ hãi. Tuy nhiên âm thanh mở khóa khuôn mặt không thành công, Tôi ngồi dậy khỏi giường. Thì ra tất cả những chuyện vừa rồi đều là thật sự xảy ra, chỉ là không biết nguyên nhân là gì. Đưa tôi trở lại lúc 3 giờ sáng. Tôi nắm chặt tay, thề thầm trong lòng, lần này nhất định phải cứu mình và bà ngoại. 1 phút nữa bà ngoại sẽ ra khỏi phòng. Phải vào phòng bà ngoại trong vòng 1 phút nữa, sau đó ngăn bà ra ngoài. Lúc này người phụ nữ kia còn đứng ở trước bàn, đang cố mở khóa điện thoại của tôi. Tôi lấy hết can đảm, chạy nhanh nhất vào phòng bà ngoại. Sau đó nhanh chóng khóa cửa lại. Bà ngoại nhìn tôi với vẻ mặt mờ mịt. Bà vừa định mở miệng, tôi chạy tới và bịt miệng bà ngoại. Bà ơi, đừng lên tiếng. Sau đó cầm điện thoại của bà ngoại lên, chuẩn bị gọi cảnh sát. Nhưng điều khiến tôi tuyệt vọng là điện thoại của bà ngoại hết pin rồi. Tôi hạ giọng hỏi bà ngoại điện thoại hết pin rồi, tại sao bà không sạc? Bà ngoại nhìn tôi với vẻ mặt ủy khuất. Tôi quên mất rồi. Quên mất bà ngoại bị bệnh Alzheimer. Thời gian mắc bệnh không cố định, bây giờ trông như thế này chắc là bị bệnh rồi. Lúc này tôi vừa tuyệt vọng vừa bất đắc dĩ. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Người phụ nữ đó đang tiến về đây. Tôi phát hiện có chìa khóa trên cửa phòng tôi, và chìa khóa đó cũng có thể mở cửa phòng bà ngoại. Tôi nhanh chóng hét với bà ngoại, mau trốn xuống giường đi. Bà ngoại không biết chuyện gì đã xảy ra, mặt ghét bỏ nói, dưới giường bẩn bà không đi, muốn đi thì tự đi. Tôi sắp khóc rồi, điên cuồng đẩy bà ngoại xuống gầm giường, nhưng bà ngoại lại cố chấp không vào. Khoảnh khắc này tôi hoàn toàn suy sụp. Tôi khóc và bò xuống gầm giường, để bà ngoại một mình bên ngoài. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng tay nắm cửa quay. Là người phụ nữ đó. Nỗi sợ hãi lớn làm tôi khó thở. Và lúc này, bà ngoại lại hỏi câu hỏi tương tự. Cô là ai? Sao lại ở đây? Nhưng ngay sau đó, thanh âm của bà liền ngừng lại. Bà ngoại ngã xuống trước mắt tôi, hình như là trùng hợp. Thân thể của bà vừa vặn chặn lại khe hở của giường. Người phụ nữ không phát hiện ra. Tôi trốn dưới gầm giường, nhưng cô ta không bỏ đi, mà là tìm nơi ẩn náu của tôi. Lúc này tôi sợ đến mức run rẩy. Đột nhiên tôi cảm thấy phía sau truyền đến một cảm giác ớn lạnh. Tầm nhìn, tôi quay đầu run rẩy, chỉ thấy một khuôn mặt cười kỳ lạ dán trên mặt đất, mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Ngay sau đó một tay của cô ta đặt xuống gầm giường, nó nắm lấy mắt cá chân tôi. Tôi liều mạng đá vào tay người phụ nữ, nhưng cô ta như không biết đau đớn, kéo tôi ra khỏi giường. Giây tiếp theo, tôi lại thấy con dao giơ lên cao. Cơn đau dữ dội lại ập đến, tôi lại mất ý thức. Tôi thở hổn hển thức dậy, lại là 3 giờ sáng. Tôi lại quay lại khoảnh khắc này một lần nữa. Và lúc này, phòng khách lại vang lên giọng nói khiến tôi sợ hãi. Mở khóa khuôn mặt không thành công. Cũng may có kinh nghiệm 2 lần trước, tôi trở nên bình tĩnh hơn rất nhiều. Lần này tôi không hề do dự. Sau đó nhanh chóng rút chìa khóa trên cửa ra, nhưng vẫn là không thể tránh khỏi phát ra tiếng động. Tôi quay đầu nhìn, chỉ thấy người phụ nữ kia chậm rãi ngẩng đầu, mắt cô ta trừng to. Không chờ tôi phản ứng, cô ta đột lao nhanh về phía tôi. Tôi vội vã chạy vào phòng bà ngoại, nhưng ngay khi tôi sắp đóng cửa, một bàn tay gầy như củi mạnh mẽ đưa vào. Móng tay của cô ta rất dài, trên móng tay còn có sơn móng tay màu đỏ tươi. Tôi đóng chặt cửa lại, tay cô ta bị kẹp vào, nắp lại, nhanh chóng khóa cửa lại. Đứng sau cánh cửa, tôi thở hổn hển. Bà ngoại ngơ ngác nhìn ra bên ngoài hỏi đó là ai vậy? Một người xấu kinh khủng. Giờ chúng ta sẽ chơi trốn tìm. Người xấu là ma. Bà ơi, bà trốn dưới gầm giường được không? Bà ngoại vừa nghe chơi trốn tìm, rất vui vẻ trèo xuống gầm giường. Tôi lập tức sạc điện thoại di động của bà ngoại. Đột nhiên cửa phòng bị người điên cuồng đập gỗ. Mở cửa ra. Giọng phụ nữ càng lúc càng cao, gần như hét lên. Cửa gỗ vốn đã cũ rồi, rất nhanh liền bị phá thành một cái lỗ. Giây tiếp theo, một con mắt đỏ ngầu xuất hiện ở cửa. Tôi sợ hãi hét lên, cô là ai? Sao cô lại làm thế? Nếu cô muốn tiền, tôi có thể chuyển cho cô ngay lập tức. Người phụ nữ mở miệng, có một nụ cười kỳ lạ. Tiền có ích gì? Người tôi yêu không thể trở về nữa. Các người thật đáng chết. Tôi sẽ giết tất cả mọi người. Lời nói của người phụ nữ khiến tôi cứng đờ. Tôi biết người phụ nữ này là ai. Cô ta tên là Vương Thúy Lan. Trong khu phố của chúng tôi, một người phụ nữ chuyên kinh doanh da thịt, và người cô ta yêu là em gái chậm phát triển. Đã chết 1 tháng trước rồi. Nhưng không đợi tôi nghĩ nhiều, cái lỗ trên cửa đã bị Vương Thúy Lan đập càng ngày càng lớn. Tình hình khẩn cấp, tôi vội vàng dùng tủ quần áo chặn cửa lại. May mắn thay, điện thoại cũng vừa vặn khởi động rồi. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Tôi đang ở phòng 301. Ở đây có người lạ đột nhập. Nhanh lên nào, bây giờ bạn tìm một nơi tốt để trốn. Chúng tôi sẽ đến đó trong 20 phút nữa. Sau khi cúp máy, tôi lại liên lạc với nhân viên bảo vệ. Có phải là chú Trương không? Vương Thúy Lan điên rồi. Cô ta muốn giết tôi. Mau cứu tôi với. Cô bé, phải tự bảo vệ mình. Chú sẽ lên lầu ngay.
Vừa cúp điện thoại xong, sự rung chuyển của tủ quần áo đột nhiên dừng lại. Tôi lo lắng nhìn ra ngoài cửa, nhưng bên ngoài lại không có bóng dáng của Vương Thúy Lan. Đột nhiên bà ngoại dưới gầm giường nói, người phụ nữ đứng trên ban công là ai vậy? Tôi cứng ngắc quay đầu nhìn, chỉ thấy Vương Thúy Lan đứng ở ban công ngoài cửa sổ, một tay vẫn còn trên tay cầm của cửa kính. Ngay lập tức tôi không thể ngừng run rẩy. Từ ban công phòng của tôi đến ban công phòng bà ngoại, ở giữa có một cánh cửa nhỏ có thể đi qua. Nhưng bây giờ đã không kịp rồi, tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Điều ước duy nhất của tôi lúc này chỉ là cầu nguyện Vương Thúy Lan không phát hiện bà ngoại dưới gầm giường. Nhưng lúc này, bà ngoại ra khỏi giường. Chưa đợi tôi ngăn lại, bà chạy đến trước mặt Vương Thúy Lan, sau đó nghiêng đầu hỏi ngươi là người xấu sao? Quay lại đi bà ơi, tôi hét lên. Có lẽ không thể thay đổi được. Bà ngoại lại một lần nữa ngã ở trước mặt tôi mở to mắt. Quả nhiên một lần nữa trở lại 3 giờ sáng. Lúc này, lời nhắc giọng nói quen thuộc trong phòng khách lại vang lên. Mở khóa khuôn mặt không thành công. So với 3 lần trước, lần này tôi bình tĩnh hơn. Nhẹ nhàng rút chìa khóa ra, không phát ra âm thanh gì cả. Lúc này Vương Thúy Lan vẫn ở đó để mở khóa điện thoại, không tìm thấy tôi. Sau đó tôi cẩn thận đi qua từ ban công đến phòng bà ngoại. Sau đó vẫn dùng lý do trốn tìm để bà ngoại trốn dưới gầm giường. Sau đó sạc điện thoại. Lần này mọi thứ dường như diễn ra tốt đẹp. Nhưng lúc này, trong phòng khách lại vang lên tiếng bước chân đi lại, và âm thanh đó hướng về căn phòng chúng tôi đang ở. Càng ngày càng gần, tôi vội vàng dùng tủ quần áo để chặn cửa lại, sau đó lại gọi điện thoại báo động và bảo vệ. Lần này rất nhiều thời gian. Tôi chỉ cần vài phút thôi, khi bảo vệ đến thì sẽ an toàn. Nhưng giây tiếp theo, giọng nói của Vương Thúy Lan vang lên, mở cửa. Mở cửa ra, tôi không nói gì cả, mà là dùng cả mạng sống để chống lại cửa phòng. Cuối cùng, tôi nghe tiếng bảo vệ mở cửa. Sau đó biến thành một trận đánh nhau dữ dội. 3 phút sau, chú Trương mở miệng, cô bé. Cô ta đã bị chú làm ngất xỉu rồi, con có thể ra ngoài. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Sau đó nói với bà ngoại, chúng ta an toàn rồi, kẻ xấu đã bị chú Trương đánh ngất rồi, và tôi đã sẵn sàng để mở cửa. Nhưng bà ngoại lại nắm chặt tay tôi. Bà mở to mắt, đầu đầy mồ hôi lắc đầu với tôi nghi hoặc nhìn bà ngoại, kẻ xấu đã bị đánh ngất rồi, bà không cần phải sợ. Lúc này, giọng nói của chú Trương truyền đến. Cháu có dây ở đây không? Chú sẽ trói cô ta bằng dây thừng. Tôi vội vàng trả lời là có, cháu sẽ ra ngoài tìm cho chú. Nhưng bà ngoại vẫn cố bám lấy tôi không chịu buông tay. Thấy bà ngoại phản ứng thật sự quá mạnh mẽ, tôi đành phải từ bỏ ý định mở cửa. Quay người nói với chú Trương bên ngoài cửa, dây thừng ở trong tủ để ngoài cửa, mở cửa là có thể nhìn thấy. Nhưng lúc này chú Trương lại không trả lời lời tôi. Tôi tưởng chú ấy không nghe thấy, lại lặp lại một lần nữa. Nhưng bên ngoài lại tĩnh lặng chết chóc. Tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn, thế là đặt tai lên cửa. Giây tiếp theo, một con dao sắc đâm xuyên qua cửa, nó chỉ cách tai tôi vài cm. Thật tiếc là vị trí sai rồi. Đôi mắt đỏ của Vương Thúy Lan lại xuất hiện ở cái lỗ trên cửa, nhưng những gì phát ra từ miệng là giọng nói của chú bảo vệ. Một khoảnh khắc, một ý nghĩ kinh khủng lóe lên trong lòng tôi. Vương Thúy Lan có thể bắt chước giọng nói của người khác. Chú Trương bị cô ta giết rồi. Tôi nhanh chóng nắm lấy tay run rẩy của bà ngoại. Vi nói với bà, nhanh trốn xuống gầm giường. Kẻ xấu vẫn chưa đi, nhưng bà ngoại lại bị bệnh. Bà quyết không chịu trốn dưới gầm giường. Tôi nhìn đồng hồ thời gian, còn 10 phút nữa là cảnh sát đến. Tôi phải tìm cách trì hoãn thêm 10 phút nữa. Lúc này, một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Loại căn hộ trong khu phố của chúng tôi tương đối nhỏ. Ban công ở tầng trên và tầng dưới rất gần. Nếu tôi nhảy từ ban công xuống tầng dưới, sau đó nhờ người hàng xóm ở tầng dưới giúp đỡ, sau đó quay lại tầng trên nhanh nhất có thể, thời gian có thể kịp. Nói đến đây, tôi cầu xin bà tôi. Nghe lời, chúng ta sẽ chơi trốn tìm lần cuối, được không? Bà ngoại bình tĩnh nhìn tôi, có vẻ như tỉnh táo. Cháu gái, phải cẩn thận. Nói xong bà ngoại liền chui xuống dưới gầm giường. Tôi thở phào một hơi, nhanh chóng mở cửa ban công, rồi nhảy xuống ban công nhà hàng xóm. Dưới ánh trăng bên ngoài, tôi thấy hai người nằm trên giường trong phòng, đang ngủ. Thế là liền điên cuồng đập cửa cầu cứu. Một trong số họ quay đầu lại sau khi nghe thấy. Lúc đó tôi mới nhìn thấy trên người họ toàn là máu. Anh ấy giơ tay về phía tôi, môi mấp máy vài lần rồi không còn cử động nữa. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi hoàn toàn sợ hãi. Vương Thúy Lan giết người dưới lầu trước, sau đó mới lên. Giây tiếp theo, giọng nói của Vương Thúy Lan truyền đến từ phía trên. Cô bé, nhìn xem đây là cái gì? Tôi ngẩng đầu lên, chỉ thấy bà ngoại bị Vương Thúy Lan giữ trên lan can ban công, đang kề dao vào cổ bà ngoại. Khoảnh khắc này tôi hoàn toàn suy sụp. Vương Thúy Lan sắc bén quát, các ngươi đều đáng chết, các người đã giết em gái của tôi. Tôi khóc và hét lên với cô ấy rằng tôi có tội, nhưng bà ngoại không làm gì cả. Bà ấy bị bệnh Alzheimer, bà không biết gì cả. Vương Thúy Lan nhìn chằm chằm tôi quỷ dị cười lên. Tại sao cô không đăng lên? Mọi thứ được diễn ra, cô đã hứa với tôi đã đợi 1 tháng, cũng không chờ được lời xin lỗi mà tôi muốn. Vì vậy, bây giờ tôi sẽ trừng phạt các ngươi thay cho nó. Nói xong tay Vương Thúy Lan trượt. Bà ngoại chết rồi, bà lại bị giết một cách tàn nhẫn. Cũng chính lúc này, dưới lầu có tiếng còi báo động. Tôi ngồi sụp xuống đất, gào lên khóc. Vương Thúy Lan dường như biết mình đã không thể trốn thoát, cô ta tự tử bằng cách nhảy từ trên lầu xuống. Lúc này trong lòng tôi vô cùng hối hận. Ngày mồng 10 tháng trước, Vương Thúy Lan không về nhà, chỉ còn lại em gái Thiên Thiên ở nhà một mình. Tinh thần cô ấy có vấn đề, vô tình đốt rèm cửa phòng ngủ. Lửa lan rất nhanh, nhưng khi lính cứu hỏa đến, hai bên lối đi khẩn cấp đầy xe cá nhân. Xe cứu hỏa không thể vào được. Lính cứu hỏa điên cuồng gọi điện thoại cho mọi chiếc xe, nhưng sau một thời gian dài, mới có người lần lượt đến chuyển xe. Khi Vương Thúy Lan đến, mặc dù lửa đã được dập tắt, nhưng Thiên Thiên cũng biến thành một xác chết cháy đen.
Nếu lúc đó có thể vào sớm hơn 5 phút, có lẽ Thiên Thiên sẽ sống sót, vì tôi là nhà báo. Vậy, Vương Thúy Lan cầu xin tôi báo cáo chuyện này. Cô ấy muốn mọi người trong khu phố xin lỗi Thiên Thiên, nhưng nếu báo cáo được đưa ra, tôi cũng không thể ở lại khu phố nữa. Vì vậy, tôi đã giả vờ đồng ý với cô ta. Sau đó, báo chí liên minh ép nhiệt xuống. Không ngờ vì hành động của tôi mà bà tôi đã bị giết. Bây giờ vòng lặp dường như đã kết thúc bởi vì tôi đã sống sót. Nhưng trong đầu bỗng nhiên có một ý nghĩ, nếu tôi chết một lần nữa, sẽ tiếp tục chu kỳ. Nghĩ đến đây, tôi nhắm mắt lại và nhảy. Tôi phải cứu bà ngoại, tôi muốn cược một lần này. Tôi đã đặt cược thành công. Tôi lại quay về 3 giờ sáng. Lần này tôi sẽ không chạy trốn nữa. Nghe tiếng điện thoại di động phát ra từ bên ngoài. Đi thẳng ra ngoài, Vương Thúy Lan nghe được âm thanh chậm rãi quay đầu lại. Sau đó cô ta nở một nụ cười, giơ dao lên và lao về phía tôi. Ta run rẩy nói với Vương Thúy Lan, tôi xin lỗi, càng xin lỗi em gái cô ấy hơn. Tôi có thể cho mọi người biết sự thật. Nhưng tôi đã không làm thế. Thật sự xin lỗi. Vương Thúy Lan dừng tại chỗ, 2 dòng nước mắt chảy ra từ mắt cô ta. Tôi sẽ báo cáo chuyện này, sẽ khiến cả khu phố xin lỗi Thiên Thiên. Vương Thúy Lan lộ ra một nụ cười cực kỳ khó coi. Tôi đổi ý rồi. Tôi muốn các người cũng cảm nhận được cái chết của người thân. Nói xong cô ta liền đem dao hung hăng đâm tới. Tôi nhắm mắt lại, nhưng nỗi đau mong đợi đã không đến. Tôi vừa mở mắt, thấy bà ngoại đứng trước mặt. Con dao kia cắm sâu vào ngực bà ngoại. Tại sao lúc này bà ngoại lại tỉnh táo? Tôi khóc không biết làm gì. Bà ngoại cố gắng quay đầu nhìn tôi, cháu gái của bà, đừng vào vòng lặp nữa. Sau này nhất định phải chăm sóc bản thân thật tốt. Nghe bà ngoại nói, tôi hiểu mọi thứ ngay lập tức. Hóa ra bà ngoại cũng đang trải qua chu kỳ. Bà ngoại không bị bệnh mà là cố ý thu hút sự chú ý của Vương Thúy Lan. Mỗi lần như vậy, bà đều dùng cả cuộc đời để cho tôi cơ hội để sống. Lúc này dưới lầu vang lên tiếng còi báo động. Vương Thúy Lan ngơ ngác nhìn ngoài cửa sổ ngọt ngào. Chị gái đến tìm em đây. Nói xong cô ta liền nhảy xuống. Tôi nắm chặt tay bà ngoại, khóc trong tuyệt vọng. Mặt bà ngoại nhanh chóng trắng bệch, nhưng bà vẫn nở một nụ cười. Điều hối tiếc duy nhất của bà chỉ là không thể nhìn thấy con mặc váy cưới nữa. Khoảnh khắc tiếp theo tay bà ngoại buông ra, bà nhắm mắt lại và ngừng thở mãi mãi. Tôi như một đứa trẻ, khóc không ngừng. Rồi một nữ cảnh sát đến an ủi tôi. Tôi nắm lấy tay cô ấy. Nếu cô biết người quan trọng nhất của mình sẽ chết, kết cục cũng không thể thay đổi, cô vẫn sẽ chọn cứu người sao? Cảnh sát lúc đầu sửng sốt, sau đó kiên quyết gật đầu. Tôi sẽ làm, cho dù chỉ có một chút cơ hội, tôi cũng sẽ chọn cứu người. Nghe cô ấy nói, tôi vẫn đến cửa sổ, lại nhảy xuống. Bà ơi, con đến cứu bà đây. Bạn cùng phòng nói với tôi tối qua có người hôn cô ta. Tôi cười nhạo cô ta chắc là nhớ đàn ông rồi. Nhưng không ngờ ngày hôm sau bạn cùng phòng lại tự tử. Tôi vừa đi công tác về, bị bạn cùng phòng và Nguyệt Nhất kéo lại. Cô ta vẻ mặt tức giận phàn nàn với tôi. Mỗi đêm khi tôi ngủ, trong mơ hồ luôn cảm giác có người đang hôn tôi. Tôi nghi ngờ Tiểu Dung là người đồng tính. Cô ấy lợi dụng tôi ngủ lén lợi dụng tôi. Tôi vừa nghe xong liền cười. Tiểu Dung là bạn cùng phòng khác của chúng tôi. Gần đây toàn tâm toàn ý đều là thi tuyển sinh sau đại học. Chắc chắn sẽ không làm chuyện như vậy. Nghĩ đến đây, tôi nói với Tiểu Nguyệt, có thể là bạn đã lâu không nói về bạn trai. Có giác? Tuyệt đối không. Hơn một lần rồi. Đợi Tiểu Dung về, tôi phải để cô ta nói rõ ràng. Đến tối, Tiểu Dung vừa vào phòng, Hà Việt liền trực tiếp ngăn hắn lại. Tiểu Dung, tại sao bạn lại bí mật hôn tôi vào ban đêm? Hôm nay bạn không nói rõ ràng thì không xong đâu. Tiểu Dung tức giận ngay lập tức. Tiểu Nguyệt, bạn có ảo tưởng không? Con lén hôn bạn. Cậu cũng không soi gương. Hai người nói một lời với tôi, tranh cãi rất dữ dội. Cuối cùng đóng gói hành lý phải chuyển ra ngoài sống. Trước khi đi, cô ấy còn dặn tôi là cô bé chân. Tôi khuyên bạn cũng nên nhanh chóng chuyển đi, đừng làm bạn cùng phòng với tên biến thái này. Tôi nằm trên giường vào ban đêm. Mặc dù Tiểu Nguyệt có chút công chúa nóng này, nhưng cũng không phải người biết nói dối. Đề phòng. Tôi để máy ảnh cạnh giường và mở chế độ quay video, sau đó mới yên tâm ngủ qua. Sáng hôm sau vừa thức dậy, cửa phòng đột nhiên bị đẩy ra. Người xông vào là Tiểu Dung. Hắn vẻ mặt ngượng ngùng hỏi, Tiểu Đồng, tối qua bạn có đến phòng tôi hôn tôi không? Lời nói của Tiểu Dung khiến tôi nổi da gà. Bạn đùa à? Tối qua tôi đã ở trong phòng. Nói xong, tôi nhanh chóng lấy video tối qua ra. Trong video, tôi luôn ngủ trên giường, không hề rời đi. Qua phòng ngủ có thể xem xong video. Sắc mặt Tiểu Dung trở nên khó coi hơn. Trong nhà này chỉ có hai chúng ta, có người thứ ba không? Tôi hỏi, có phải em gặp ác mộng như Hà Nguyệt không? Tiểu Dung mạnh mẽ quay đầu nhìn về phía tôi. Căn nhà này không thể ở được nữa. Nói xong hắn liền quay người rời đi. Tôi vội vàng ngăn Tiểu Dung lại. Bạn nói rõ cho tôi biết. Sắc mặt Tiểu Dung khó coi như người chết. Có chuyện xảy ra trong căn phòng này là một ông bố đơn thân, sống ở đây với con gái, kết quả là bị cướp nhà và bị giết. Ngôi nhà này đã trở thành một ngôi nhà giết người. Phòng là gì tôi? Sau khi tôi vào đại học, thấy nhà gần trường, nghĩ có thể tiết kiệm chút tiền nên mới chuyển vào, nhân tiện cho thuê 2 phòng ngủ còn lại. Tôi cũng không ngờ chuyện này lại xảy ra. Tiền thuê nhà tôi đều trả lại cho bạn. Bạn chuyển đi đi. Nói xong Tiểu Dung kéo vali của hắn, chạy trốn bỏ đi rồi. Lời nói của Tiểu Dung làm ra đầu tôi tê dại. Đây là một ngôi nhà giết người. Không được,
tôi cũng phải chuyển đi, không chắc là ở đây thật sự có ma. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng đóng gói hành lý, tôi định đến chỗ bạn trai 2 ngày trước. Nhưng vừa đi đến cửa tiểu khu, tôi nhìn thấy một đám người bên đường. Bên cạnh còn có xe cứu thương và xe cảnh sát, trên mặt đất là một vũng máu đen lớn. Ngoài ra còn có một cái vali bị xe đuổi qua, chiếc vali đó là của Tiểu Dung. Một thoáng linh cảm không rõ ràng xông vào lòng tôi. Lúc này bên cạnh nói, cô gái này cũng không biết phát cái gì thần kinh. Vừa ra khỏi khu phố thì lao ra đường. Kết quả xe tải lớn không chú ý, lập tức liền đâm qua. Chết ngay tại chỗ. Sau khi nghe lời của ông bác, người tôi đều sợ hãi. Nhưng giây tiếp theo điện thoại đổ chuông. Đối diện là một giọng nói tiều tụy. Bạn là bạn của Tiểu Nguyệt phải không? Vâng, xin hỏi cô là... Tôi là mẹ của Tiểu Nguyệt. Tiểu Nguyệt chết rồi, bây giờ mặt trời đang chiều sáng. Tôi lại cảm thấy toàn thân run rẩy. Dì ơi, chuyện gì vậy? Tiểu Nguyệt hôm qua vẫn tốt. Hôm qua Tiểu Nguyệt sau khi về nhà rất không ổn. Hỏi con bé không nói gì. Vào buổi tối, tôi nghe thấy tiếng hét lên trong phòng. Nhưng khi tôi đi qua, con bé đã chết rồi. Sau khi cúp điện thoại của mẹ Hà Nguyệt, tôi đứng ở cửa tiểu khu run rẩy. Tiểu Dung đã chết, giờ Hà Nguyệt cũng chết rồi. Người tiếp theo có thể là tôi không? Lúc này điện thoại lại đổ chuông. Là bạn trai tôi. Tôi nhìn lên. Quả nhiên, xe của anh ấy đậu ngay bên kia đường. Tôi như gặp được người cứu mạng, lập tức chạy về phía hắn. Nhưng khi tôi đến gần xe hơn, Diêu Huy đột nhiên hét lên, đứng lại. Em đừng đến đây. Quay lại, tình huống gì? Không phải anh đến đón tôi sao? Tiểu Mao, có cái gì đó phía sau em. Nó sẽ không vui nếu em đi tiếp. Nghe thấy lời của Diêu Huy, cả người tôi đều sợ hãi. Bà ngoại của Diêu Huy là một vị tiên xuất mã nổi tiếng ở Đông Bắc. Hắn từ nhỏ đã có mắt âm dương, có thể nhìn thấy những thứ mà người bình thường không nhìn thấy. Tôi run rẩy hỏi Diêu Huy, ý anh là để em quay lại? Diêu Huy gật đầu, Tiểu Mao, em không được đi xa hơn nữa. Có thứ gì đó bẩn thỉu phía sau em. Ông ấy không cho phép em đi, nếu không nó sẽ giết em. Để sống, tôi phải trở lại nhà một lần nữa. Tuy nhiên, hiện tại nhà cho thuê bình thường có vẻ như là một yếu tố đặc biệt. Lúc này trong điện thoại truyền đến tiếng cho lắc. Tiểu Mao, bình tĩnh nào, tôi sẽ giúp em tìm cách. Em mở video ngay bây giờ, cho anh xem hình dáng ngôi nhà. Tôi vừa mở video, sắc mặt của Diêu Huy lập tức trở nên khó coi. Lần này rắc rối thật lớn, ngôi nhà này là một ngôi mộ nhìn lên. Vậy tôi phải làm gì? Không phải anh hiểu những thứ này sao? Giúp tôi với. Diêu Huy nghĩ lâu rồi đột nhiên nhớ ra cái gì. Chiếc khăn lụa tôi tặng bạn trong lễ hội vẫn để bên cạnh đi. Chiếc khăn lụa đó bà anh đã thử. Bạn đắp nó lên mặt khi bạn ngủ vào ban đêm, mà sẽ không tìm thấy em nữa. Chỉ cần che trong 7 ngày liên tiếp, mà sẽ nghĩ trong nhà này không có người ở. Lúc đó bạn lại chạy ra ngoài, hắn sẽ không theo kịp. Buổi tối tôi đắp khăn lụa lên mặt. Mơ hồ, tôi cảm thấy có cái gì đó trên khăn lụa thổi vào mặt tôi. Tôi cắn răng, cố gắng không để bản thân gọi ra. Không biết bao lâu rồi, hơi thở đó đã biến mất. Tôi sợ đến nỗi đổ mồ hôi lạnh, cả người loạng choạng mất đi ý thức. Lúc tỉnh dậy đã gần trưa rồi. Trên điện thoại là yêu, hàng chục cuộc gọi nhớ từ Huy. Tôi nhanh chóng gọi lại cho anh ta. Tối qua có người thổi vào mặt tôi sẽ không chết đâu. Đây là ma đang thăm dò bạn. Trong vòng 7 ngày này, bạn nhất định phải kiên trì. Ma không tìm được người thì sẽ rời đi. Nghe lời của Diêu Huy, tâm trạng của tôi thư giãn rất nhiều, ngay cả bụng cũng đói. Thế là tôi gọi món mang đi. Lát nữa giao hàng sẽ đến. Nhưng sau khi tôi nhận được hàng, nhân viên giao hàng không đi, vẫn cứ nhìn vào trong nhà. Nhưng khi tôi muốn đóng cửa, nhân viên giao hàng mở miệng, đây là cháo chiêu hồn. Nói xong liền đi thẳng đến đầu giường của tôi, nhặt chiếc khăn lụa mà anh đưa cho tôi. Tôi vội vàng tiến lên, bà làm gì vậy? Tôi sẽ gọi cảnh sát. Nhưng sắc mặt hắn lại trở nên rất khó coi. Cô gái nhỏ, đây là khăn chiêu hồn, bạn cầm thứ này là muốn gọi ma lên người. Đây là do bạn trai tôi tặng tôi, đừng nói dối ở đây. Ra ngoài đi. Nhân viên giao hàng nhìn, sau đó đưa cho tôi một chiếc gương trang điểm nhỏ. Bà treo trên đầu giường, mặt gương hướng vào trong, nó sẽ giữ cho anh sống sót. Sau khi nhân viên giao hàng rời đi, tôi bắt đầu nhớ lại từng chút chuyện nhỏ với Diêu Huy. Đột nhiên tôi nhớ ra một chuyện, đó chính là lúc đầu là Diêu Huy ở trên mạng cho tôi thông tin thuê căn nhà này. Sau đó chia sẻ với tôi, đó là lý do tôi thuê căn nhà này. Đây là một sự trùng hợp hay. Nghĩ đến đây, tôi đã gửi một tin nhắn WeChat cho bạn học đại học, nhờ anh ấy giúp tôi kiểm tra chuyện trước đây của Diêu Huy. Sau đó tôi mở Weibo của Diêu Huy để tìm. Nội dung anh ta gửi không có gì lạ, tất cả đều là cuộc sống hàng ngày. Sau đó tôi mở danh sách theo dõi của anh ấy. Đột nhiên tôi nhìn thấy tên của Tiểu Dung. Hơn nữa hai người vẫn là trạng thái quan tâm lẫn nhau. Hai người họ gặp nhau như thế nào? Chẳng lẽ thật sự là Diêu Huy cố tình để tôi sống trong căn phòng này? Nghĩ đến đây tay chân tôi lạnh cóng, toàn thân không ngừng run rẩy. Giây tiếp theo điện thoại của Diêu Huy sẽ gọi đến. Giọng nói của anh ấy vẫn dịu dàng như mọi khi. Không có gì xảy ra trong ngày phải không? Tối nay nhớ tiếp tục làm theo cách anh chỉ, đặt khăn lụa lên mặt. Đừng quên. Răng tôi run lên. Diêu Huy cũng không nghĩ nhiều, chỉ là nhẹ nhàng an ủi ta. Tiểu Mao,
Chỉ cần làm theo những gì tôi dạy cậu, kiên trì thêm 6 ngày nữa là hết. Cúp điện thoại đi. Tôi nhanh chóng tìm kiếm trên mạng một chút công dụng của gương, nhưng cư dân mạng đều nói gương từ xưa đến nay đều là vật trừ tà. Xem ra nhân viên giao hàng không nói dối tôi. Vì vậy, tôi đã đặt chiếc gương mà người giao hàng để lại, đặt trên tủ đầu giường. Lúc nửa đêm ngủ ngon, tôi đột nhiên cảm thấy một cái chạm kỳ lạ trên môi mình. Tôi tỉnh dậy ngay lập tức. Mà đang hôn tôi, chiếc gương này căn bản là vô dụng. Tôi nhanh chóng đưa tay ra và đi chạm vào khăn lụa bên cạnh. Trong lúc vội vã, cánh tay đập vào gương trên tủ đầu giường. Chiếc gương ban đầu được đặt hướng về phía tôi, bị đánh chuyển hướng, trở thành mặt trước giường. Tôi vô thức nhìn vào gương. Nhưng cái nhìn này, suýt nữa đánh bay linh hồn tôi ra khỏi thiên linh. Trong gương có một khuôn mặt trắng bệch, đang nhìn chằm chằm vào tôi bất động. Tôi đập gương bay ra ngoài. Gương va vào góc tường, phát ra một âm thanh vỡ vụn rõ ràng. Ngay sau đó trong không khí chuyển đến một tiếng kêu của đàn ông. Rồi căn phòng trở nên im lặng. Tôi ngồi trên giường thở hổn hển. Giây tiếp theo điện thoại của Diêu Huy gọi đến. Tôi vừa kết nối điện thoại, sắc mặt của Diêu Huy đã thay đổi. Có phải em không làm theo lời tôi nói không? Đặt khăn lụa lên mặt. Tôi đỏ mắt gật đầu. Làm sao anh biết? Em biết nó ở đâu không? Hắn đang cưới trên cổ em. Tôi lập tức bị dọa. Ý anh là anh ta ở trên cổ em. Diêu Huy tức giận rồi. Tiểu Mao, có phải em không đắp khăn lụa lên mặt không? Em không tin những gì tôi nói sao? Tôi khóc nức nở, ngôn ngữ lắp bắp. Chiều hôm qua em có đặt một đơn hàng mang đi. Vậy nhân viên giao hàng nói chiếc khăn lụa này là khăn chiêu hồn, đeo trên người sẽ dẫn ma đến. Bà ấy đưa tôi một cái gương, nói là có thể chặn được ma. Nhưng không ngờ tôi lại đặt gương sau đầu giường. Buổi tối ma cũng hôn tôi. Chiếc gương kia mới là chiếu ma. Bà ấy bảo cậu đặt gương ở đầu giường, như vậy ma có thể bò ra khỏi gương, trực tiếp khóa mạng ngươi. Tôi không có thù hận với người giao hàng đó. Tại sao hắn muốn hại tôi? Diêu Huy im lặng một lúc, sau đó đã nói với tôi một lá thư làm tôi phát điên lên. Bởi vì nữ nhân viên giao hàng đó không phải là người sống, hắn là một tên lang thang trong tòa nhà này. Diêu Huy vừa nói xong câu này, điện thoại đột nhiên bị hỏng không thể giải thích được. Lúc này tôi đứng yên tại chỗ, tôi nghĩ là không thể nào. Hôm qua nhân viên giao hàng còn giao cơm cho tôi đây. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên nhớ ra món hàng đó vẫn chưa được mở, bây giờ để trong tủ lạnh. Tôi nhanh chóng lấy hàng ra. Nhưng tôi vừa mở hàng ra thì lập tức chết lặng. Bên trong căn bản không phải là thức ăn tôi gọi, mà là một số đồ cũng như bánh ngọt và trái cây, thậm chí còn có bó hương và tiền giấy. Tôi đã sợ hãi ngay lập tức. Trong tiềm thức đã vứt bỏ đồ ăn mang đi, nhưng giây tiếp theo cửa lại bị gõ. 4 lần trước Diêu Huy đã nói với tôi rồi. Người ta gõ cửa là 3 lần, có 4 cái là ma. Tôi nín thở. Không khí cũng không dám thở, chỉ nghe nữ nhân viên giao hàng ở ngoài cửa nhàn nhã hỏi. Nghe lời tôi đi, đặt gương đúng không? Có chụp ảnh được anh ta không? Tôi có gan mở miệng. Làm sao ngươi biết gương sẽ soi ai? Cô có biết anh ta không? Giao hàng thở dài nhìn thấy bạn. Tôi nghĩ về đứa con gái đã chết của tôi, nên tôi muốn cứu mạng bạn. Về việc có thể sống sót hay không, tùy thuộc vào tạo hóa của chính bạn. Nói xong nhân viên giao hàng liền rời đi. Bây giờ tôi hoàn toàn bị lừa. Rốt cuộc ai nói đúng? Bình tĩnh lại. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên, hỏi bạn học điều tra Diêu Huy về tình hình. Nhưng điện thoại vừa kết nối xong, bạn học liền mắng Tiểu Mao. Bạn có bị mất trí không? Sao lại ở cùng với một tên khốn như Diêu Huy? Tình huống gì? Cậu có gì? Khi Diêu Huy học đại học, có bạn gái tình cảm tốt. Nhưng sau đó bạn gái của anh ta bị chẩn đoán mắc bệnh bạch cầu. Diêu Huy lập tức vứt bỏ đối phương, và theo thời gian, sau khi anh ta bỏ bạn gái đó, ở bên bạn ngay lập tức. Sau khi cúp điện thoại, tôi cảm thấy tê từ đầu đến chân. Bây giờ là 12 giờ rồi, xung quanh tối đen. Khăn lụa của Diêu Huy tôi không dám dùng, gương của nhân viên giao hàng cũng đã bị vỡ rồi. Tôi phải làm gì để vượt qua đêm nay? Khi tôi đấu tranh, điện thoại của Diêu Huy lại gọi đến. Tiểu Mao, tối nay phải bắt kịp. Miễn là em nghe lời tôi, sẽ ổn thôi. Tôi do dự một lúc, khóc nói với Diêu Huy tôi rất sợ. Anh có thể đến và ở lại với tôi không? Trong nháy mắt, sắc mặt của Diêu Huy chuyển sang màu trắng vài phần. Anh cũng muốn đi cùng em, nhưng nhà của em bên trong bên ngoài đều là ma. Bây giờ quá nguy hiểm. Tôi lau nước mắt, tôi không quan tâm. Tôi không thể tự mình thức đến sáng. Nếu anh không đến với em, tôi cũng có thể nhảy xuống từ trên lầu ngay bây giờ. Diêu Huy thấy tôi trông hoàn toàn suy sụp, nói vậy em chờ một chút, tôi sẽ chuẩn bị chút gì đó để tự vệ. Nửa tiếng nữa, Diêu Huy đến rồi. Anh ấy cầm một kiện hàng trên một tay, tay còn lại cầm một cái gương. Hắn vừa định mở miệng nói chuyện nhưng lại sửng sốt. Cô gái giao hàng đó đột nhiên xuất hiện phía sau Diêu Huy, đang không ngừng trút giận lên anh ta. Diêu Huy lập tức cầm gương lên, chụp ảnh cô gái giao hàng. Chỉ nghe một tiếng hét, cô gái giao hàng biến mất. Tranh thủ Diêu Huy còn chưa quay đầu, tôi giơ một cây gậy lên, đập mạnh vào gáy anh ta. Diêu Huy ngã xuống với ánh mắt không thể tin được. Sau đó tôi liền trói chặt anh ta vào giường.
Sau khi Diêu Huy tỉnh lại, một mặt không thể tin được nhìn về phía Tiểu Mao. Em đang làm gì vậy? Sao lại trói tôi lại? Anh đến để ở bên em. Tôi cười, thì thầm, người thực sự muốn làm tổn thương tôi là bạn, Diêu Huy. Tôi lấy điện thoại ra và mở một bức ảnh. Trong ảnh, nữ nhân viên giao hàng là chủ một nhà hàng, con có chồng và một cô con gái xinh đẹp. Diêu Huy, hãy kể lại câu chuyện này từ đầu. Người đàn ông trong ảnh chính là ma trong ngôi nhà hung ác này. Cô nhân viên giao hàng đó từng làm ăn cùng chồng. Kết quả khởi nghiệp thất bại dẫn đến nợ rất nhiều. Cũng vì thế mà hai người ly hôn. Người đàn ông đưa con gái đi. Sau đó, người đàn ông và con gái cùng nhau thuê căn phòng này. Sau đó, chủ nợ đến nhà đòi nợ, vô tình giết hai phụ nữ. Sau đó, trong căn nhà này thường xuyên xảy ra những chuyện kỳ lạ. Mọi người đều nói linh hồn của hai người phụ nữ không rời đi. Vì vậy, căn phòng này cũng trở thành một ngôi nhà giết người. Cô nói cái này có liên quan gì đến tôi? Và tôi thậm chí không biết cặp đôi này. Anh biết con gái của họ, Tiểu Sa, và rất yêu cô ấy. Vì vậy, bạn đã làm gì đó với ngôi nhà này? Giữ linh hồn của cả hai người phụ nữ ở đây. Đây cũng là lý do bạn biết Tiểu Dung từ rất sớm. Bởi vì cô ta là cháu gái của chủ nhà. Khi bạn đến nhà để trừ tà, bạn thường xuyên tiếp xúc với cô ta. Nếu tôi không nhầm, Tiểu Dung cho thuê hai phòng ngủ còn lại. Chắc cũng là lợi ích của bạn. Nhìn khuôn mặt im lặng của Diêu Huy, tôi tiếp tục nói, bạn làm một trò chơi lớn như vậy là muốn mượn xác trả hồn, sống lại và giết đi. Diêu Huy nhìn chằm chằm vào tôi. Làm thế nào bạn phát hiện ra điều này? Sau khi biết thông tin về bạn gái cũ tôi hiểu hết rồi. Sinh nhật của cô ấy cùng ngày với tôi. Anh chọn tôi chắc cũng vì muốn chọn xác cho Tiểu Sa. Chỉ là không ngờ cô ta phát hiện ra bệnh bạch cầu. Vì vậy, bạn đã chọn tôi. Và anh đã thỏa thuận với cha của Tiểu Sa. Hắn đã ký hợp đồng với Tiểu Dung. Muốn khi tôi càng ngày càng hoảng sợ, hãy để Tiểu Sa nhân cơ hội lấy đi cơ thể của tôi. Một mặt cười lạnh. Người thông minh như vậy có ích gì? Bây giờ ngươi đi chôn cùng Tiểu Sa đi. Với nụ cười kỳ lạ của anh ấy, tôi đột nhiên cảm thấy thiên linh từng đợt đau. Cả người chóng mặt. Ngay khi tôi sắp mất ý thức, ngoài cửa đột nhiên có tiếng tụng kinh. Sống nổi nếu mộng đều là trống rỗng. Mấy lần hồn mộng cùng ngươi. Tức giận nhìn ra ngoài cửa hét to. Ngươi là ai? Tiếp theo đổi trả lại người gửi rõ ràng. Tôi cảm thấy có công việc kinh doanh ở đây cần tôi. Thế là tôi mạo muội đến cửa. Tranh thủ khi Diêu Huy không chú ý, tôi dùng chút sức lực cuối cùng, nhanh chóng mở cửa phòng. Ngoài cửa là một nam một nữ. Rồi tôi ngất đi. Khi tôi thức dậy, vẫn ở trong phòng ngủ của tôi. Cô gái ngồi một bên nhìn tôi tỉnh dậy, nói Diêu Huy đã chết. Chết như thế nào? Các người đã giết hắn sao? Hắn cưỡng ép sử dụng thuật cấm kỵ này. Cái giá phải trả là mạng sống của chính mình. Cũng là tự gây khổ sở. Vậy bây giờ tôi có thể rời khỏi ngôi nhà này không? Diêu Huy nói chỉ cần tôi rời đi là sẽ bị chết ngay lập tức. Anh trai tôi đã dẫn độ linh hồn. Nhà đã sạch sẽ. Nhưng có lẽ cậu cũng không muốn ở nữa. Nghe xong lời cô gái, tôi nhìn mặt trời đã mất từ lâu ngoài cửa sổ. Trong lòng có may mắn không chết. Có thêm một loại buồn.